Hi, xin chào các bạn đã đến với kênh Đăng Trần Trang Trí Nội Thất. Chúc các bạn ngày mới tốt lành và chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe để hoàn thành tốt công việc của mình nha. Tôi là Đăng và hôm nay tôi sẽ thử làm một chiếc trần có cái mặt đáy nó hình lượng sống như thế này. Ok, và bây giờ xin mời các bạn cùng theo dõi video. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh tiếp tục phát triển về sau nha. Cảm ơn các bạn. Và việc đầu tiên tôi sẽ lấy từ trần xuống là 15 cm và từ tường ra là 40 cm và ráp những thanh V như bình thường nha. Và sau khi chúng ta đã ráp xong những cái thanh V như thế này ở tường và trần thì tiếp theo chúng ta sẽ cắt những cái cử để chúng ta có thể làm những cái đường nó lượn. Ok, và tôi đã cắt xong cái phần mặt dựng đó, nó có hình như thế này. Ok, và để ráp những cái tấm mặt dựng như thế này thì bây giờ chúng ta sẽ ráp những cái thanh V ngang như thế này. Tiếp đến chúng ta sẽ ráp V ở mặt đáy cho nó. Ok, sau khi chúng ta đã hoàn thành cái mặt dựng như thế này thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo và cắt tấm mặt đáy theo cái đường cong như thế này nha. Cái khoảng cách ở đây là tôi dùng là 7 cm. Đây là 7 cm này. Và bây giờ chúng ta sẽ đo cái đường cong ở đây để biết được cái số đo chiều rộng của cái tấm mặt đáy chúng ta cần cắt là bao nhiêu nha. Và mình sẽ chuẩn bị một dụng cụ hình tròn và mình sẽ đo theo nó nha. Trước tiên mình sẽ để vào đây và mình sẽ đánh dấu một đoạn. Rồi, và bây giờ mình sẽ lăn nó theo ha. Mình sẽ biết được nó sẽ được bao nhiêu vòng. Đó, một vòng này. Đó, mình sẽ đánh dấu ở đây một vòng. Rồi, tiếp mình sẽ lăn tiếp. Và khoảng cách mình cho ra là 2 vòng. Và bây giờ mình sẽ lấy cái dụng cụ này, mình sẽ đo trên tấm và mình sẽ lăn 2 vòng và mình sẽ cắt là nó sẽ ra chính xác cái số đo của cái mặt đáy ở đây. Ok. Và đây là tấm mình đã cắt được. Đây là tổng chiều dài của mặt đáy hình tròn ở đây. Và 7 phân. Đó. Và mình đã cắt nó ra như thế này. Đây là phần 7 cm. Và đây cái phần lõm bên trên mình đã cắt mặt sau. Đó. Mình cắt mặt sau này. Rồi, ở phía trước của cái đoạn này mình sẽ cắt như thế này. Ok. Và bây giờ mình sẽ bẻ nó ra ha. Ok. Và tôi đã bẻ nó ra như thế này. Đó. Và bây giờ chúng ta sẽ ráp nó vào ha. Ok, và như vậy chúng ta đã hoàn thành xong một bên. Có cái đường cong nó như thế này. Đó. Ở đây tôi cắt hơi bể, các bạn thông cảm. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ cắt ở vị trí đó, xéo qua bên này. Chúng ta sẽ cắt xéo. Và để cắt tấm tiếp theo thì các bạn hãy chú ý nha. Đây, sẽ rất là khó để cắt chính xác được. Và bây giờ các bạn hãy theo dõi mình nha. Và các bạn hãy lấy cái phần thừa như thế này của cái này
Đó, phần thừa ở đây này, và các bạn sẽ lật ngược nó lại và các bạn áp vào như thế này và vẽ theo, nó sẽ ra chính xác nha. Và các bạn chỉ việc là cắt theo như thế này thôi. Và chúng ta cũng sẽ gia cố một vài vị trí ở cạnh này nhé. Ok, và như vậy chúng ta đã hoàn thành xong cái phần thạch cao và bây giờ chúng ta sẽ dán lưới nha. Chúng ta sẽ dán lưới ở những phần mà bị cắt rời ra như thế này. Và tiếp đến chúng ta sẽ xử lý mối nối, chúng ta sẽ trích bột. Chúng ta sẽ trích bột ở đây. Như vậy là tôi đã hoàn thành xong cái phần trần thạch cao có đường cong như thế này, và nó sẽ được làm đẹp hơn nếu chúng ta trích khoảng 1 đến 2 lớp bột nữa thì nó sẽ tròn đều và nó sẽ che lấp những cái khuyết điểm. Ok, và các bạn đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ kênh tiếp tục phát triển về sau nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều.